Xin chào tất cả các bạn. Rất vui vì tớ được gặp lại các bạn ở Cast Team và tớ là Hữu Khánh. LGBTQ+ là các chữ cái viết tắt của lesbian, đồng tính luyến ái nữ, gay, đồng tính luyến ái nam, bisexual, song tính luyến ái, transgender, chuyển giới và queer, có xu hướng tình dục và bản dạng giới khác biệt, hoặc không nhận định mình theo bất kỳ nhãn nào, hoặc questioning, đang trong giai đoạn tìm hiểu bản thân. Dấu cộng thể hiện sự tồn tại đa dạng của các nhóm khác trong cộng đồng như non-binary, phi nhị nguyên giới, intersex, liên giới tính, bắt đầu được sử dụng từ những năm 1990. Tên viết tắt này bắt nguồn từ LGBT, được dùng để thay thế thuật ngữ gay do sự bắt đầu của cộng đồng LGBT vào nửa cuối thập niên 1980, khi những nhà hoạt động xã hội tin rằng cụm từ cộng đồng gay không đại diện chính xác những người mà nó nói đến. LGBTQ+ thể hiện sự đa dạng của các nền văn hóa nhân loại dựa trên xu hướng tính dục, bản dạng giới, thể hiện giới và thiên hướng tính dục. Xu hướng tính dục có các nhóm phổ biến như dị tính luyến ái, song tính luyến ái, đồng tính luyến ái, toàn tính luyến ái, vô tính luyến ái. Theo bản dạng giới có thể có nam, nữ, phi nhị nguyên giới, linh hoạt giới, vô giới, vân vân. Và người có bản dạng giới trái với giới tính sinh học là người chuyển giới. Ngược lại, người có bản dạng giới phù hợp với giới tính sinh học là người hợp giới. Cũng như tiến trình chung của từ vựng và ngôn ngữ, thì các thuật ngữ liên quan đến cộng đồng LGBT cũng thay đổi và biến hóa theo thời gian. Thuật ngữ LGBT hiện nay cũng chỉ mang tính chất khái niệm, chứ không phải là các định nghĩa rạch ròi và chính xác triệt để. Sau đây là danh mục thuật ngữ LGBT và về giới được cập nhật liên tục. Androgyny được cấu tạo từ hai yếu tố của tiếng Hy Lạp cổ đại andro, nam, và gyne, nữ. Androgyny dùng để chỉ người có thần thái của cả nam và nữ nhưng không tự phân loại mình là nam hay nữ. Theo thần thoại Hy Lạp thì thế gian có 3 giới tính: nam nam đến từ mặt trời, nữ nữ đến từ trái đất và nam nữ đến từ mặt trăng. Cả 3 giới này đều liên kết tranh giành quyền lực với các thần và thất bại. Vì thế thần Zeus đã quyết định cắt tất cả 3 giới làm đôi và sai thần Apollo chỉnh sửa vết cắt nho nhỏ lại để chỉ có hình cái rốn như hình dạng con người chúng ta thấy ngày nay. Đây cũng là lý giải cổ xưa nhất về khái niệm song tính và lưỡng tính androgyny. Androgyny được sử dụng nhiều trong giới thời trang thiết kế. Androgyny là phong cách thời trang lưỡng lưỡng kiểu unisex, thể hiện cả hai giới trong cùng một con người. Tiên phong từ những năm 1900, nhà thiết kế thời trang Paul Poiret và Coco Chanel đã thực hiện concept androgyny vào những bộ trang phục nam tính dành cho phái nữ và nhận được nhiều phản hồi tích cực từ công chúng. Andro, một số lesbian không muốn phân loại mình là Bush hay là femme thì sẽ tự gọi mình là andro, nôm na vẫn là ngoại hình nữ giới nhưng sẽ muốn mang vai trò của nam giới. Asexual, một xu hướng tính dục mà nói chung là không bị hấp dẫn tình dục đối với cả nam lẫn nữ. Tuy nhiên, như vậy không có nghĩa là người asexual không quan hệ tình dục, nó có nghĩa là người vô tính. Bản dạng giới, gender identity, còn được gọi là nhân dạng giới tính tự xác định của một người sau khi người đó trưởng thành và có đủ hiểu biết về bản thân. Bản dạng giới có thể giống hoặc khác với giới tính sẵn có lúc sinh ra. BDSM chỉ chung cho các hành vi đối xử qua lại lẫn quan hệ tình dục giữa hai người, thường mang tính chất kích thích, khiêu gợi và khác với quan niệm phổ biến của xã hội về quan hệ tình dục. BDSM không nhất thiết phải là làm khổ nhau hay tra tấn lẫn nhau. Bisexual chỉ người có chiều hướng hấp dẫn tình dục đối với cả nam và nữ. Bisexual nói chung hàm ý khuynh hướng tình cảm của cá nhân, chứ không nói về ngoại hình, hành vi hay vai trò của một người trong mối quan hệ. Push còn được gọi là bi cứng, chỉ một số lesbian có ngoại hình và hành vi mạnh mẽ, hoàn toàn nam tính. Short spurt, tiếng Việt thường được gọi tắt là SB, còn được gọi là bi mềm, chỉ một số lesbian mạnh mẽ, đầy nam tính nhưng mức độ không bằng spurt. Một bạn SB khi giữ vai trò của phái mạnh hoặc cũng có khi giữ vai trò của phái yếu. Chứng sợ đồng tính. Chứng sợ đồng tính hay chủ nghĩa bài trừ đồng tính ám chỉ sự sợ hãi hoặc định kiến sâu sắc và phân biệt đối xử đối với những người đồng tính. Đây cũng là thuật ngữ nhằm nói đến cách nhìn nhận tiêu cực, không thích, hận thù hoặc ám ảnh về xu hướng đồng giới. Come out chỉ hành vi công khai khuynh hướng tính dục hoặc bản dạng giới của bản thân đối với bạn bè, gia đình, xã hội. Đây là một thuật ngữ được sử dụng chung bởi những người LGBT để mô tả quá trình từ khám phá, chấp nhận, cởi mở hơn đến việc thành thực công khai giới tính thật của họ. Nhìn chung, đây là hành động thổ lộ, sống thật hay công khai giới tính của mình. Demisexual, tạm dịch người khuyết tính. Thuật ngữ này nằm giữa người vô tính và người toàn tính, chỉ những người không bị hấp dẫn tình dục với bất kỳ loại giới tính nào. Họ chỉ có thể cảm thấy thu hút bởi những người đã có mối liên kết cảm xúc rất chặt chẽ với họ, và người này có thể thuộc bất kỳ giới tính nào. Domestic partner, tạm dịch bạn đời chung thân. Sự kết hợp giữa hai con người là một trong 3 hình thức hợp pháp, quyền lợi gần như tương đương với kết hôn marriage cho cộng đồng LGBT tại Mỹ và một số nước khác. S-gay,
Từ trong tiếng Việt dùng để chỉ người nam giới có thiên hướng tình dục, tình cảm đối với người cùng giới. Trong tiếng Anh, gay có thể dùng để chỉ chung trạng thái đồng tính của cả gay và lesbian. Gay chỉ người đồng tính nam trong ngữ cảnh tiếng Việt, chỉ chung cả đồng tính nam lẫn đồng tính nữ trong ngữ cảnh tiếng Anh. Gay, những người nữ thích nữ nhất thời bởi vẻ đẹp bên ngoài, không nhất thiết phải là yêu đương hay xác lập mối quan hệ, mà có thể chỉ là sự ngưỡng mộ, yêu mến, thần tượng. Intersex, giao tính, chỉ những người có đặc điểm thể lý, khuynh hướng tính dục không khớp với quan niệm chung về nam, nữ của xã hội. Trạng thái intersex bao gồm những hiện tượng như khác biệt bẩm sinh ở bộ phận sinh dục, khác biệt về kiểu gen, kiểu hình nhiễm sắc thể, loạn sinh tuyến sinh dục, vân vân. Khuynh hướng tình cảm là cảm giác bị hấp dẫn, cuốn hút đối với người khác. Khuynh hướng tình cảm của một người có thể linh hoạt thay đổi theo từng giai đoạn trưởng thành, trải nghiệm cuộc sống. Người ta sử dụng nhiều tên gọi khác nhau để mô tả khuynh hướng tình cảm. Một số loại tình cảm thường thấy là bị hấp dẫn bởi yếu tố lãng mạn, hấp dẫn về mặt tình dục, hấp dẫn về mặt xúc giác, về mặt thẩm mỹ, về mặt trí tuệ, hấp dẫn kiểu thương mến nhưng không chứa tình dục. Lesbian dùng để chỉ người nữ giới có thiên hướng tình dục, tình cảm đối với người cùng giới. Từ này có nguồn gốc từ tên hòn đảo Lesbos của Hy Lạp, quê hương của nhà thơ Sappho. LGBT LGBT là tên viết tắt của lesbian, gay, bisexual và transgender. LGBTQ từ chỉ cộng đồng LGBT và mở rộng thêm các cá thể khác như queer. LGBTQIA+ là từ chỉ cộng đồng LGBT mở rộng thêm nhóm người khác biệt queer, giao tính, intersex, vô tính, asexual và các thể đa dạng khác nhằm tăng mức độ nhận thức của xã hội về cộng đồng những người có các khuynh hướng tình cảm, tình dục đa dạng hơn so với số đông hiện có. Liệu pháp chuyển đổi. Liệu pháp chuyển đổi hay chữa trị đồng tính là các liệu pháp y học và tâm lý nhằm thay đổi thiên hướng tình dục của một người dựa trên giả thuyết cho rằng đồng tính luyến ái là một rối loạn tâm thần. Một số kỹ thuật can thiệp sâu hiện có như phẫu thuật chọt não, liệu pháp gây ác cảm, thay đổi hormone, chỉnh đốn thủ dâm, cho đến các kỹ thuật nhẹ nhàng hơn như liệu pháp tâm lý phân tâm học, tư vấn tinh thần, điều trị bằng hình ảnh, can thiệp tâm linh. Tuy vậy, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì thiên hướng tình dục không phải là một rối loạn tâm thần, nên họ không khuyến khích áp dụng liệu pháp chuyển đổi trừ khi chính bản thân người đó mong muốn. Lưới khảo sát Gleanin được mở rộng từ thang đo Kinsey. Lưới Gleanin là phương pháp nhằm đo lường cụ thể hơn lịch sử tính dục của một người từ quá khứ đến hiện tại và mong muốn trong tương lai. Lưới khảo sát này là một bảng gồm 7 câu hỏi và người tham gia khảo sát phải đưa ra con số giá trị từ 1 đến 7 để thể hiện tình trạng dị tính, đồng tính của mình. MSM chỉ người nam giới có quan hệ tình dục với nam giới, không hàm ý người đó có đồng tính hay không. Tương tự như WSW, pansexual, omnisexual, toàn tính luyến ái. Chỉ những người có xu hướng hấp dẫn bởi tất cả những gì thuộc về cái đẹp, tình yêu, sự lãng mạn hoặc ham muốn tình dục đối với ai đó mà không cần biết giới tính của họ, hay nói cách khác là với tất cả mọi loại giới tính, nam nữ, đồng tính nam, đồng tính nữ, song tính, chuyển giới, liên giới tính, người vô tính, người không xác định. Queer với nghĩa đen là kỳ quặc, lạ thường, khác người. Queer là từ chỉ người có biểu hiện khác với những tiêu chuẩn, quy tắc, lề lối nói chung của xã hội. Queer có thể là nam hoặc nữ, lưỡng tính hoặc vô tính, có thiên hướng đồng tính, hành vi quan hệ tình dục đồng tính hoặc không. Những cặp đồng tính nữ nước ngoài có con thường được gọi là queer parent hoặc queer mamas, tạm gọi là những bậc phụ huynh không truyền thống. Nhóm Facebook đông đảo và chất lượng nhất hiện nay về những cha mẹ bỉm sữa này là queer parent. Setting là chào, lưu chụp và gửi ảnh nóng hoặc nội dung liên quan đến tình dục qua điện thoại di động. SOGIE là từ viết tắt của tổ hợp từ chỉ 4 yếu tố tính dục cơ bản: Sexual Orientation, xu hướng tính dục quyết định bởi con tim hoặc là cảm xúc; Gender Identity, bản dạng giới, định vị bởi não bộ, hiểu biết về tâm sinh lý của bản thân; Gender Expression, biểu hiện giới, nằm ở ngoại hình như biểu cảm khuôn mặt, cử chỉ, phong cách thời trang, sở thích cá nhân; Sex Characteristics, giới tính sinh học, do cơ quan sinh dục bẩm sinh quy định. Thang đo Kinsey, còn được gọi là thang đo dị tính, đồng tính, được dùng để xác định và mô tả khuynh hướng tình dục của một người dựa trên trải nghiệm của người đó trong một khoảng thời gian. Thang gồm 7 nấc từ 0 đến 6, ngoài ra còn thêm một nấc X để chỉ người vô tính, những người không có ham muốn tình dục đối với cả nam lẫn nữ, asexual. Tomboy là từ chỉ một phong cách ăn mặc, tác phong biểu hiện của nữ giới nhưng mang hơi hướng nam giới. Một tomboy có thể là lesbian, bisex hoặc vẫn là thẳng. Tomboy từ trong tiếng Thái chỉ một bus hoặc tomboy có vẻ chất, khuôn ngầu. Transgender thường được gọi tắt là trans,
dùng chỉ người có nhận thức giới tính khác với giới tính lúc sinh ra. Một bạn transgender có thể trải qua phẫu thuật chuyển giới hoặc không. Ví dụ, khi một người có giới tính khi sinh ra là nam, tự xác định giới tính của mình là nữ và người này có sự hấp dẫn tình yêu, tình dục với người nam thì người đó không thuộc thiên hướng tình dục đồng tính luyến ái mà là người chuyển giới có xu hướng tình dục dị tính luyến ái. WSW chỉ người nữ giới có quan hệ tình dục với nữ giới, không hàm ý người đó có phải là đồng tính hay không. Cũng như tiến trình chung của từ vựng và ngôn ngữ thì các thuật ngữ liên quan đến cộng đồng LGBT cũng thay đổi và biến hóa theo thời gian. Thuật ngữ LGBT hiện nay cũng chỉ mang tính chất khái niệm chứ không phải là các định nghĩa rạch ròi và chính xác triệt để. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Khánh. Đừng quên nhấn đăng ký và theo dõi Khánh ở những video sớm nhất nhé.